Hóa ra lý do Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn không hề đơn giản như vậy. Những lời Quách Phú Thành nói hoàn toàn đúng. Triệu Lệ Dĩnh, trong một lần hiếm hoi thể hiện sự tôn trọng để bảo vệ con trai, đã yêu cầu giới truyền thông tránh xa anh. Mặc dù không có cơ hội hàn gắn sau khi ly hôn, cô và Phùng Thiệu Phong vẫn ngầm hiểu về việc cùng nhau nuôi dạy con, thường xuyên bị bắt gặp cùng nhau đón và đưa con. Từ một người nghiện công việc đến một người mẹ hiền lành, cô đã giảm nhịp độ công việc để dành nhiều thời gian hơn cho con. Triệu Lệ Dĩnh gần đây đã bị bắt gặp đi chơi cùng con trai, Siang. Cô đã đăng tải một thông điệp yêu cầu giới truyền thông tránh xa con trai. Triệu Lệ Dĩnh vốn nổi tiếng với tính cách thẳng thắn ngay từ khi mới ra mắt, và ngay cả khi bị chụp ảnh nghi ngờ có quan hệ tình cảm, cô cũng không đưa ra phản hồi rõ ràng mà chỉ nói, anh thật tàn nhẫn. Sự việc này đã khiến danh tiếng của cô phần nào bị ảnh hưởng. Hiện tại, vì sự cố con trai bị chụp ảnh lén, Triệu Lệ Dĩnh hiếm khi hạ thấp lập trường và yêu cầu truyền thông ngừng làm phiền con mình. Có thể thấy, với tư cách là một người mẹ, cô đặc biệt quan tâm. Mặc dù con trai cô được Phùng Thiệu Phong nuôi dưỡng khi cô và Phùng Thiệu Phong ly hôn, và Triệu Lệ Dĩnh vẫn tập trung vào sự nghiệp của mình vào thời điểm ly hôn, nhưng những năm gần đây, khi con trai lớn lên, Triệu Lệ Dĩnh đã có thể dành nhiều thời gian hơn cho con. Sau khi tan làm, cô thường dành thời gian cho con trai. Sau khi giành giải thưởng năm ngoái, cô rõ ràng đã giảm tốc độ làm việc và dành nhiều thời gian hơn cho con. Cô và Phùng Thiệu Phong nhiều lần bị bắt gặp đi cùng nhau và đưa con đi học. Năm nay, con trai cô tốt nghiệp mẫu giáo và vào tiểu học, một số phụ huynh tình cờ nhìn thấy họ cùng nhau đưa con đến trường. Cả hai đều rất kín tiếng và bảo vệ con rất tốt. Dường như đứa trẻ không hề biết bố mẹ mình là diễn viên. Khi hai người bắt đầu tương tác ngày càng thường xuyên, nhiều cư dân mạng đã thúc giục họ tái hợp, tin rằng điều đó sẽ tốt hơn cho con cái họ. Tuy nhiên, dường như họ khó có thể quay lại với nhau. Mặc dù thông báo ly hôn ban đầu của cặp đôi khá tâng bốc, nhưng nếu xem xét kỹ hơn, những lời của Aaron Kwok lại vô cùng sâu sắc. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng yêu nhau trong quá trình quay phim Tây Du Ký, Nữ Vương Điện Ảnh, nhưng cả hai đều không công khai thừa nhận. Trong một lần quay phim, họ bị chụp ảnh đi bộ đường dài cùng nhau và Phùng Thiệu Phong đã nắm chặt tay Triệu Lệ Dĩnh. Có một bài đăng trên mạng của một diễn viên quần chúng nói rằng cô ấy cảm động trước màn tương tác ngọt ngào giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh trên phim trường. Kết quả là, cô ấy đã bị fan của Triệu Lệ Dĩnh chỉ trích vì bài đăng này và người hâm mộ cho rằng cô ấy đang bịa chuyện. Sau đó, tại sự kiện quảng bá cho Tây Du Ký, Nữ Quốc, một phóng viên đã hỏi Phùng Thiệu Phong về những scandal của anh. Phùng Thiệu Phong không trả lời, nhưng Quách Phú Thành, người đang đứng cạnh anh, lập tức xen vào, anh đang hỏi về scandal nào vậy? Hầu hết scandal đều là thật. Sau đó, hai người cùng đóng chung trong bộ phim truyền hình Minh Lan Chuyện. Lúc đó, có tin đồn Triệu Lệ Dĩnh đã có con trước khi kết hôn, nhưng cô đã phủ nhận. Tuy nhiên, không lâu sau, hai người đã chính thức công bố tin tức kết hôn. Mọi người đều bàng hoàng, người hâm mộ thì bận rộn bênh vực Triệu Lệ Dĩnh, nhưng cô ấy vừa tuyên bố đã kết hôn. Cô kết hôn vào tháng 10 năm 2018, nhưng con của cô ấy lại chào đời vào tháng 3 năm 2019. Vậy chẳng phải cô ấy đã mang thai trước khi kết hôn sao? Nhưng chẳng bao lâu sau, cuộc hôn nhân của họ bắt đầu gặp trục trặc. Phùng Thiệu Phong hỏi Triệu Lệ Dĩnh trong một chương trình tạp kỹ, đầy nghi ngờ liệu cô kết hôn với anh vì tình yêu chân thành, hay chỉ đơn giản là vì hôn nhân. Một thời gian sau, có người tiết lộ trên mạng rằng một người đàn ông nổi tiếng đã có vợ hẹn hò với cô và than phiền rằng anh ta mất tự do sau khi kết hôn. Để hẹn hò với cô gái, anh ta thậm chí còn tặng cô những món quà rất đắt tiền. Trong buổi trò chuyện, chúng tôi cũng nói về Triệu Lệ Dĩnh. Nghe nói cô ấy bị trầm cảm sau sinh, sức khỏe không tốt, thường xuyên mất kiểm soát cảm xúc. Khi tin tức này được công bố, nhiều người không tin, nhưng giờ xem ra chuyện này không phải là không có căn cứ. Lúc đó, Phùng Thiệu Phong quả thực đang bận rộn quay phim ở Thành Đô. Sau đó, năm 2019, có người chụp ảnh Triệu Lệ Dĩnh đi tìm luật sư, hình như là để bàn bạc về việc phân chia tài sản. Hơn nữa, cô cũng chuyển hộ khẩu thường trú từ Bắc Kinh đến Thượng Hải. Cuối năm 2021, cả hai chính thức tuyên bố ly hôn, và cuộc hôn nhân chỉ kéo dài 3 năm. Mặc dù tuyên bố ly hôn có đề cập rằng nguyên nhân ly hôn không phải do tin đồn trên mạng hay các yếu tố bên ngoài, mà đơn giản là do hai người dành quá ít thời gian cho nhau. Nhưng ai mà không biết rằng một cặp đôi lại đi đến bước đường ly hôn trong khi vẫn đang nuôi con, chắc hẳn đã có chuyện gì đó thực sự nghiêm trọng xảy ra. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ rằng điều cô không thể chấp nhận nhất trong các mối quan hệ chính là ngoại tình. Nếu phát hiện ra, cô sẽ không cho ai thêm một cơ hội nào nữa. Cô cũng từng nói rằng việc phải lòng ai đó và hoàn toàn tin tưởng họ là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Đúng như lời Quách Phú Thành nói,
những vụ bê bối trong ngành giải trí rất có thể là sự thật, nên lý do họ chia tay có thể là vì Phùng Thiệu Phong không thể thay đổi bản tính lăng nhăng của mình. Không lâu sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã tìm được một cô bạn gái kém anh hơn 10 tuổi. Dường như anh có mối quan hệ tốt đẹp với bạn gái hiện tại. Họ đã nhiều lần bị chụp ảnh xuất hiện cùng nhau. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực hết mình trong sự nghiệp và đạt được nhiều thành quả tốt đẹp. May mắn thay, hai người rất quan tâm đến con cái, dành nhiều thời gian nhất có thể cho các con và chăm sóc chúng chu đáo. Đại gia, Phùng Thiệu Phong tưởng đã giành được quyền nuôi con nhưng lại hoàn toàn chiều chuộng Triệu Lệ Dĩnh. Sự thay đổi đáng kinh ngạc của Triệu Lệ Dĩnh từ một con nghiện công việc, đầy tham vọng trở thành người mẹ dịu dàng, bao bọc con trai, từng tận tụy với sự nghiệp. Giờ đây cô thể hiện sự dịu dàng hiếm có trước mặt con trai, cùng Phùng Thiệu Phong nuôi dưỡng con. Sự điềm tĩnh của một người mẹ đã giúp cô tìm được sự cân bằng hoàn hảo giữa sự nghiệp và cuộc sống cá nhân, bộc lộ sức hút độc đáo. Bản thân Phùng Thiệu Phong có lẽ cũng không ngờ rằng quyền nuôi con trai mà anh đã đấu tranh rất vất vả để giành được từ Triệu Lệ Dĩnh lại giống như việc anh tự tay may cho cô một chiếc váy cưới phù hợp nhất. Trên đường phố Thượng Hải, Triệu Lệ Dĩnh, dáng người gầy hơn bình thường, nắm chặt tay con trai Tường Tường, cẩn thận dìu cậu bé qua đường. Người nghiện công việc, từng tham vọng và tàn nhẫn, có thể sản xuất 6 bộ phim truyền hình và 3 phim điện ảnh một năm, giờ toát lên vẻ kiên định của một người mẹ dày dạn kinh nghiệm. Cậu con trai 6 tuổi của cô đang lớn nhanh như thổi, nhảy nhót trên phố, tò mò về mọi thứ, trong khi cô kiên nhẫn dõi theo. Ai mà tin được cảnh tượng này vài năm trước chứ? Hồi đó, Triệu Lệ Dĩnh đầy gai góc, paparazzi đồn đoán cô có mối quan hệ mập mờ với một đạo diễn và đã giao phó con cái cho ông ta. Cô im lặng, đáp trả thẳng thừng trên mạng xã hội 3 từ ngữ cực kỳ xúc phạm. Khí chất cứng rắn ấy chính là lá chắn bảo vệ cô trên hành trình từ nông thôn lên đỉnh cao thành công. Như Vu Chính đã nói, cô chưa bao giờ là một cô gái ngây thơ, trong sáng. Tính khí nóng nảy và bản tính thất thường đã khiến cô trở nên mất kiểm soát, để lại những vết sẹo trong lòng. Nhưng giờ đây, khi đối diện với ống kính, cô ấy lại thực sự đưa ra lời cầu xin hiếm hoi để bảo vệ con trai mình, giọng điệu đầy sự dịu dàng và nhân nhượng của một người mẹ. Kiểu thỏa hiệp này hoàn toàn khác với kiểu phẫu thuật dù chỉ một chút bất đồng của cô ấy ngày xưa. Ngay từ đầu, cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong giống như hai thế giới bị ép buộc vào nhau. Một bên là chàng trai trẻ giàu có, với cô, đóng phim là một trải nghiệm sống hơn bất cứ điều gì khác. Bên kia là một cô gái nông thôn, được thúc đẩy bởi niềm đam mê với nghề. Cuộc sống của cô là cuộc sống của riêng cô. Sự khác biệt cơ bản này đã quyết định kết cục. Phùng Thiệu Phong từng nói trong một cuộc phỏng vấn, với nụ cười bất lực, rằng câu nói thường gặp nhất của Triệu Lệ Dĩnh sau khi kết hôn là "Chúng ta cùng nhau luyện viết kịch bản nhé". Chi tiết này có lẽ là điển hình cho cuộc hôn nhân của họ, một người theo đuổi sự nghiệp hoàn hảo, một người khao khát hơi ấm của cuộc sống, cuối cùng không thể tìm thấy tiếng nói chung. Trong quá trình ly hôn, quyền nuôi con được trao cho Phùng Thiệu Phong. Nhiều người cho rằng đây là một sự giải thoát cho Triệu Lệ Dĩnh đầy tham vọng. Cô có thể tiếp tục phát triển sự nghiệp mà không phải lo lắng gì. Và đúng như vậy, chỉ vài tháng sau khi sinh con, cô đã quay trở lại làm việc, quay những cảnh võ thuật dữ dội. Ánh mắt cô lộ rõ vẻ mệt mỏi, nhưng năng lượng vẫn còn đó. Bước ngoặt đến một cách lặng lẽ, có lẽ là do doanh thu phòng vé của một số bộ phim được chiếu trên màn ảnh rộng không như mong đợi, hoặc cũng có thể là do mối liên kết không thể tách rời giữa mẹ và con trai khi cô chứng kiến con trai mình trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng đã chậm lại, và những dự án phim sắp ra mắt của cô thậm chí còn khiến cô lo lắng. Điều này trước đây cô không thể tưởng tượng nổi. Thời gian quả là kỳ diệu. Hai người trước đây tránh mặt nhau sau khi ly hôn để tránh việc chuyển trường cho con, giờ lại xuất hiện cùng nhau tại lễ khai giảng tiểu học của con trai. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đứng hai bên hương hương, mặc đồng phục học sinh, đeo một chiếc ba lô nhỏ, ánh mắt tràn ngập niềm vui. Truyền thông cũng ghi lại cảnh Phùng Thiệu Phong dẫn đường, Triệu Lệ Dĩnh bế con trai theo sau. Cả ba cùng dùng bữa, tuy không có nhiều tương tác, nhưng lại có một sự hòa hợp kỳ lạ. Bản thân Phùng Thiệu Phong cũng đã thay đổi từ một tay chơi với lịch sử tình trường phong phú thành một người cha không ngừng nhắc đến con trai mình. Tính cách vô tư lự trước đây của anh đã được tôi luyện thành một người cha già, lo lắng chuyện này chuyện kia. Anh nói, hạnh phúc nhất là khi con cái khỏe mạnh. Việc anh ấy đấu tranh giành quyền nuôi con gian khổ thực sự đã cho Triệu Lệ Dĩnh một cơ hội để thở, cho phép cô tạm gác lại sự nghiệp bận rộn và nhìn nhận lại cuộc sống. Bản thân Triệu Lệ Dĩnh mô tả đây không phải là một sự hy sinh, mà là một bước tiến tự nguyện. Việc có thể hiểu rõ mình muốn gì ở mỗi giai đoạn của cuộc đời trong thế giới danh vọng và tiền bạc là một mức độ sáng suốt đáng giá hơn bất kỳ giải thưởng nào. Ngày nay, cô vừa có thể trau dồi kỹ năng diễn xuất trong công việc, vừa tận hưởng những giây phút êm đềm bên các con. Sự bình yên này đã mang đến cho cô một sức hút đặc biệt. Phải chăng đây là một sự bù đắp tuyệt vời trong cuộc sống?